Mình xin chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ đi đến phần Fluency Time 5. Và đầu tiên mình cùng nghe câu bài hội thoại xem ngày hôm nay mình sẽ học gì nha mọi người. Are you on your own? Yes. My best friend is off school today. You can play with us. Number 2. Do you want to play a skipping game? Yes, please. That sounds fun. Are you on your own? Own tức là của riêng mình. Ở trong trường hợp này mình sẽ dịch là ý là bạn đang một mình hả? Bạn đang chơi một mình hả? Bạn đang ở một mình hả? Yes, my best friend is off school today. Off school là nghỉ học. Bạn thân của tớ thì hôm nay nghỉ học. You can play with us. Bạn có thể chơi với chúng tớ. Do you want to play a skipping game? Skipping là nhảy dây. Bạn có muốn chơi nhảy dây không? Yes, please. That sounds fun. That là điều đó. Sounds là nghe, có vẻ. Nghe có vẻ fun là vui đó. Bây giờ mình sẽ cùng nghe number 2. Đọc qua để dịch qua để mình biết xem mình sẽ nghe gì mọi người ha. Robert usually plays with his sister or his brother or Tom. Kevin's off school because he's got a headache, a stomachache, or a earache. 3. Robert can play with Tom and Dave or his dad or his brother. 4. They are going to play basketball or volleyball or football. 5. Robert thinks it will be interesting hay là exciting hay là fun. Rồi. Interesting, thú vị. Exciting là hào hứng. Fun là vui vẻ. Mày ha, bây giờ mình cùng nghe. Correct word. Number 1. Hi, Robert. Are you on your own? Yes. I usually play with my brother Kevin, but he's off school today. Number 2. Why is your brother off school? He's got a stomachache. Oh dear. Number 3. I'm here with Dave. You can play with us. Okay. Thanks, Tom. Number 4. Do you want to play football? Number 5. Yes. Great. That sounds fun. I love football. Rồi, rất là rõ mọi người ha. Đến phần speaking của mình. Cũng giống như cái hội thoại đầu tiên mà mình nghe, mình sẽ thay thế những cái từ trong hộp này thôi. Nên mình sẽ qua phần này. Make a mini book, hãy làm một cái quyển sách nhỏ, mini là nhỏ. Fold the paper in half, gấp đôi tờ giấy, in half là một nửa. Then fold it again, sau đó gấp lại một lần nữa, tức là gấp đôi rồi gấp tư nữa. Cut along the top of the book, cắt theo cái đầu của quyển sách. Your book now has 8 pages. Bây giờ quyển sách của bạn có 8 trang. Draw or stick pictures, mình vẽ hoặc là mình dán những cái bức tranh vào. Write about what you like doing in the park or playground. Viết về những cái điều mà bạn thích làm ở công viên hoặc là thích chơi ở công viên hay là ở sân chơi. Decorate the front cover. Cái cover là trang bìa, bao phủ có nghĩa là trang bìa. Trang bìa đằng trước, hãy decorate là trang trí cái trang bìa đằng trước. Sau đó mình sẽ speaking với bạn dựa trên cái quyển sách này. Are you on your own? Bạn có đang một mình không? Yes, I am. Do you want to play with me? Bạn có muốn chơi với tôi không? Thanks, that's great. Cảm ơn, thật là tuyệt. What do you want to do? Bạn muốn làm gì? How about playing basketball? Chơi bóng rổ thì như thế nào? Bạn nghĩ sao về chơi bóng rổ? Okay, I love playing basketball. Rồi, phần số 4 thì cũng không có gì ha, mọi người tự làm phần này. Tiếp theo, skills time đầu tiên là từ vựng. Mọi người tự làm nha. Phần số 2, đọc hiểu. Look, this is me with my husband. Đây là tôi và chồng của tôi, Lan. They are Lan's parents. These are Lan's parents. Đây là bố và mẹ của Lance. Look, she's my ba chấm and he's my ba chấm. Mọi người nhớ này ha, bố mẹ chồng á. The man with black hair is my brother. Cái cậu người đàn ông mà váy tóc màu đen, có mái tóc màu đen á, thì là em trai của tôi. He's standing with his. Em ấy đang đứng với cái gì đó, Jan. Henry and Jan have got 2 children. Henry và Jan thì có
hai đứa con á. This girl is my ba chấm và the boy is my ba chấm. His name is Patrick. Tên của này là Patrick, rất là dễ. Brother trong trường hợp này là anh trai chứ không phải là em trai mà. Cái người mặc áo màu đỏ ở bên phải á. Read and circle, đọc và khoanh tròn. Grandma and Grandpa are visiting. Ông và bà thì sắp sửa thăm chúng tôi. Lucy and Peter asked their mom. Lucy Peter hỏi mẹ của họ. Can you help us make some smoothies for Grandma and Grandpa? Mẹ có thể giúp chúng con làm sinh tố cho ông bà được không? Thì ở đây mình nhớ cái phần mà đại từ Tân ngữ mọi người ha. Nhớ mình nếu mình quên thì mình coi lại cái video về đại từ Tân ngữ, bài cách đây một bài á, là sẽ có phần đó. Peter chops up a banana and put ba chấm in the blender. Peter thì cắt chuối ra và bỏ chúng vào máy xay. Chúng mọi người ha. Mom says, mẹ nói, now you need to get some milk, Lucy. Bây giờ thì con cần lấy một ít sữa nữa, Lucy. So Lucy pour ba chấm into the blender. Vì vậy thì Lucy đổ nó đó vào cái máy xay. To help ba chấm, Mom puts the lid on. Để giúp cô ấy thì mẹ đã đậy cái nắp lên. When the smoothie are ready, khi mà sinh tố đã xong rồi, Lucy and Peter take ba chấm into the living room. Lucy và Peter đã mang chúng đến phòng khách. Are these for ba chấm asked Grandma and Grandpa? Ông bà mới hỏi rằng cái này là cho ông bà phải không? Thank you so much, cảm ơn rất nhiều. Rồi tiếp theo là phần đại từ quan hệ đối với chữ who và which. Mình nhớ who dùng cho người và tất cả còn lại là dùng which cho vật nè, động vật nè. This is the man who climbed the volcano. Đây là người đàn ông, người mà đã leo núi lửa. Rồi mọi người điền cái phần này không khó nha. Tiếp theo là ôn tập về thì quá khứ đơn và quá khứ tiếp diễn được kết hợp trong câu sử dụng chữ when. Khi một hành động đang diễn ra, có một hành động khác chợt xảy đến. When I was watching TV when my aunt arrived. Khi mà tôi đang xem TV thì dì của tôi đến. Rồi, tầm số 6 không có gì có vấn đề cả. Đến phần đọc mở rộng về gold, về vàng. What country is it? Đây là đất nước nào? What are people looking for? Mọi người thì đang looking for là tìm kiếm cái gì? Bây giờ mình sẽ cùng nghe mọi người ha. The Gold Rush. California is one of the most famous states in the USA. It is the home of Hollywood and cities like Los Angeles and San Francisco. But until 1848, San Francisco was only a tiny village with a few hundred people. Then something happened. People found gold there. Between 1848 and 1855, over 300,000 people traveled to California to look for gold. This time was called the Gold Rush. The Gold Rush started when James Marshall, a man who worked in a mill in California, saw little pieces of shiny yellow metal in the river. He was very excited to find it was gold. The mill owner tried to keep it a secret, but soon people found out about the gold and started to arrive in California. They came from all over the world. Some were Americans, but many came from places like China, Mexico, Europe, and Australia. The people looking for gold were called prospectors. Many traveled by ship, and some traveled overland on horses and wagons. At first, many people found gold and became rich. They found it by panning for gold with a big pan. They put water and small stones into the pan, then shook it. As gold is heavier, it went to the bottom of the pan, where the prospector could find it easily. Looking for gold was very hard work. The prospectors lived in tents and cooked on fires.
life was very hard and many became ill. After a few years, most of the gold from the rivers was gone. Then most of the prospectors found very little gold and were very poor. When the gold ran out, everyone left the camps and tried somewhere else. In fact, there are still some empty towns in California from this time. There are lots of empty buildings, but nobody lives there now. One example is Bodie in California. Tourists can visit it today to find out more about life during the gold rush. But the city of San Francisco grew and is now one of the biggest cities in the USA. It is thanks to the gold rush that the city became so successful. Gold rush facts. People used their old ships to build houses. Today, you can still see old ships below buildings in San Francisco. Children play panning for gold games at parties. Sorry. Gold rush là cái cuộc đua về vàng. California is one of the most famous states in the USA. One of the là một trong những, most là nhất, đây là so sánh nhất, famous là nổi tiếng, state là bang, là một trong những bang nổi tiếng nhất ở Mỹ. It is the home of Hollywood and cities like Los Angeles and San Francisco. Nó là ngôi nhà của Hollywood và những thành phố như là Los Angeles và San Francisco. Nhưng until 1848, cho đến năm 1848, San Francisco was only a tiny village. San Francisco chỉ là một cái ngôi làng nhỏ xíu, with a few hundred people, với một vài trăm người thôi. Then something happened. Sau đó thì một số điều đã xảy ra. People found gold there. Mọi người found là tìm thấy vàng ở đó, ở San Francisco. Between 1848 and 1855, giữa năm 1848 và 1855, over 300,000 people, hơn 300.000 người, traveled to California to look for gold. Họ đã đến California để look for là tìm kiếm vàng. This time was called the Gold Rush. Đây là thời gian được gọi là Gold Rush, cuộc đua về vàng. The Gold Rush started when James Marshall. Cuộc đua này được bắt đầu khi mà James Marshall, a man who worked in a mill in California, một cái người đàn ông làm việc trong một cái nhà máy xay ở California, saw little pieces, nhìn thấy những cái mẫu nhỏ xíu, of shiny yellow metal. Metal là kim loại, yellow màu vàng, shiny là chiếu sáng. Những cái kim loại màu vàng chiếu sáng in the river, ở trên cái dòng sông. He was very excited. Anh ấy rất là hào hứng to find it was gold, khi mà biết được đó là vàng. The mill owner tried to keep it a secret. Cái người chủ của nhà máy xay này thì cố gắng để keep it a secret, là giữ nó như là một bí mật, giữ bí mật về điều đó. But soon, nhưng mà liền sau đó, people found out about the gold. Sau đó thì mọi người đã found out là họ đã biết được, họ đã tìm ra vàng và started to arrive in California, và bắt đầu đến California. They came from all over the world. Họ đến từ tất cả mọi nơi trên thế giới. Some were Americans. Một vài người thì là người Mỹ. But many came from places like China, Mexican, Europe and Australia. Nhưng mà nhiều người thì đến từ những cái nơi như là Trung Quốc, Mexico, châu Âu và Úc. The people looking for gold, những người mà tìm kiếm vàng, were called prospector, được gọi là, mình dịch là người khai thác vàng. Many traveled by ship, nhiều người thì họ di chuyển bằng tàu. Some traveled overland là trên mặt đất, một số người thì di chuyển trên đất liền. On horses or wagons, trên những con ngựa hoặc là xe ngựa. At first, lúc đầu, many people found gold and became rich. Nhiều người họ tìm thấy vàng và trở nên giàu có. They found it by panning for gold with a big pan. Họ tìm thấy nó bằng cách panning là đãi vàng mọi ha, với một cái big pan là một cái chảo lớn.
They put water and small stone into the pan. Họ mới bỏ nước và những cái mẩu đá nhỏ vào cái chảo, tức là mẩu đá này nó chứa vàng. Then shook it, shook là lắc mạnh, lắc nó. As gold is heavier, bởi vì chữ as này dịch là bởi vì. Vàng thì nặng hơn. It went to the bottom of the pan, nên là nó sẽ rơi xuống đáy của cái chảo. Where the prospector could find it easily. Cái nơi mà, ở đây cũng là một cái phần của đại từ quan hệ, nhưng mà mình chưa phân tích mọi người ha, tại mình chưa học phần này. Xuống ở cái đáy cái chảo mà nơi mọi người có thể tìm thấy vàng một cách dễ dàng. Looking for gold was very hard work. Tìm kiếm vàng là một công việc rất là cực khổ đó. The prospector lived in tents. Những cái người khai thác vàng sống trong những cái lều and cooked on fires, và nấu ăn ở trên lửa. Life was very hard and many became ill. Cuộc sống rất là cực và nhiều người đã bị bệnh. After a few years, sau một vài năm, most of the gold from the rivers were gone. Hầu hết vàng ở trên cái dòng sông đó đều đã biến mất, đã hết. Then most of the prospectors found very little gold and were very poor. Sau đó thì hầu hết những người khai thác vàng này thì họ tìm được ít vàng lắm. Little là rất ít vàng và rất là nghèo, poor. When the gold ran out, khi mà vàng đã hết, ran out là hết sạch. Everyone left the camp, mọi người thì đã rời khỏi những cái camp là những cái khu cắm trại. And tried somewhere else, và họ thử ở những cái nơi khác. Somewhere là một cái nơi nào đó else khác. In fact, trên thực tế thì there are still some empty towns in California from this time. Vẫn có những cái empty town, những cái thị trấn trống rỗng, tức là thị trấn không người ở California từ cái thời điểm đó. There are lots of empty buildings, có rất nhiều tòa nhà không có người ở. Nobody lives there now, bây giờ thì không có ai ở đó cả. One example in Bodie in California, một cái ví dụ là ở Bodie ở California. Tourists can visit it today. Du khách có thể tham quan chúng ngày nay. To find out more about life during the gold rush, để mà tìm hiểu thêm về cái cuộc sống ở cái thời kỳ mà khai thác vàng. But the city of San Francisco grew. Nhưng mà thành phố của San Francisco đã grow, phát triển, và is now one of the biggest city in the USA. Và bây giờ thì là một trong những one of the, mọi người ha. Một trong những thành phố biggest là lớn nhất ở Mỹ. It is thanks to, thật là chú ý chữ thanks to này, đó là chữ dựa vào hoặc là nhờ vào. Nó là nhờ vào chứ nó không phải là cảm ơn ha. Nhớ chữ thanks này phải thêm S vào nha, phải có S. Be thanks to, nó là nhờ vào the gold rush, là vào cái thời kỳ cuộc đua vàng đó. That the city became so successful, cho nên là thành phố này đã trở nên rất là thành công. Và một số dữ kiện về cái cuộc đua về vàng này á. People used their old ships to build houses. Mọi người đã sử dụng con tàu cũ của họ để xây nên những cái ngôi nhà. Today you can still see the old ships below the buildings in San Francisco. Ngày nay thì bạn vẫn có thể thấy được những cái con tàu cũ này ở dưới những cái tòa nhà ở San Francisco. Children play penny for gold games at parties. Những đứa trẻ vẫn chơi trò đãi vàng ở những cái bữa tiệc. Bây giờ mình điền true false vào những câu này. Mọi người sẽ được đọc dịch ha. Rồi cũng một bài đọc tiếp theo liên quan tới vàng nữa, đó là chạm tay hóa vàng của một vị vua. Bây giờ mình sẽ cùng nghe và rút ra bài học rất là ý nghĩa từ câu chuyện này. Listening 128. Listen and read. King Midas and the Golden Touch. Long ago, in ancient Greece, there was a king named Midas. He lived in an enormous palace with his wife and his daughter. King Midas was very, very rich. He had more gold than any other king in the world. His palace was full of gold statues, gold jewelry, and gold coins. But Midas was greedy, and he always wanted more. One day, the king was walking in the garden of his palace with his daughter. She was picking yellow flowers for her room. "Those yellow flowers are very beautiful," King Midas said. "But gold flowers
are more beautiful. The king's daughter ran back into the palace with her flowers, and the king walked alone. Then Midas made a wish. He wished that everything he touched became gold. Soon he touched a flower. It became gold. He touched a tree, and it became gold. He touched a plant, and it too was gold. "My wish has come true," he shouted. The king touched many things in his garden and in his palace. He touched pictures and vases and plates, and they all became gold. Soon Midas was hungry and thirsty. But when he put some bread in his mouth, it turned to gold. And when he put some water to his lips, it also turned to gold. The king sat in his garden. "I have all the gold in the world," he thought. "But I cannot eat, and I cannot drink. What shall I do?" At last, the king's daughter saw her father in the garden. She ran to him because he looked so sad. She touched his hand, and suddenly she became gold too. King Midas made another wish. He wished that he could have his daughter back, and he wished to not have any more gold. Suddenly, all the gold was gone, and his daughter was playing happily in the garden. King Midas had learnt his lesson, and he never asked for more gold again. Một câu chuyện rất là hay mọi người ha. Long ago, cách đây rất là lâu rồi. In ancient Greece, Greece là Hy Lạp. Từ từ, mình có hình như tự nhiên quên mất tiêu. Đúng rồi. Vào thời kỳ Hy Lạp cổ đại, mình lộn với La Mã, Hy Lạp cổ đại, there was a king named Midas. Đã có một cái vị vua có tên là Midas. He lived in an enormous palace. Palace là cung điện, enormous là khổng lồ. Ông ấy sống trong một cái cung điện khổng lồ with his wife and his daughter, với vợ và con gái của ông ấy. King Midas was very, very rich. Vua Midas thì rất là giàu. He had more gold than any other king in the world. Ông ấy có nhiều vàng hơn tất cả những vị vua khác trên thế giới. His palace was full of gold statues. Cái cung điện của ông ấy thì đầy những cái bức tượng bằng vàng này. Gold jewelry là những cái trang sức vàng này. And gold coins và những đồng tiền xu bằng vàng. But Midas was greedy. Nhưng mà ông vua này thì tham lam. And always wanted more. Và luôn luôn muốn có nhiều hơn. One day, một ngày nọ. The king was walking in the garden with his palace with his daughter. Khi ông ấy đang đi bộ trong vườn trong cung điện với đứa con gái á. She was picking yellow flowers for her room. Thì đứa con của ông ấy đã ngắt một vài cái bông hoa màu vàng để mang vào trong phòng. Those yellow flowers are beautiful. Những cái bông hoa vàng này thì rất là đẹp. King Midas said, but gold flowers are more beautiful. Nhưng ông này nghĩ rằng hoa mà bằng vàng á, thì còn sẽ đẹp hơn nữa. The king's daughter ran back into the palace with her flowers. Thì con gái của vị vua này đã quay trở lại cung điện với những cái bông hoa trên tay. And the king walked along. Và vị vua này walk along là đi bộ một mình. Then Midas made a wish. Sau đó Midas đã có một cái điều ước, thực hiện một cái điều ước.
he wished that everything he touched became gold. Ông ấy ước rằng tất cả mọi thứ mà ông ấy chạm vào đều trở thành vàng. Soon he touched a flower. Sau đó ông ấy chạm vào một bông hoa. It became gold. Nó đã trở thành vàng. He touched a tree. It became gold. He touched a plant and it too was gold. My wish had come true là điều ước của tôi đã thành hiện thực. He shouted. Ông ấy hét lên. The king touched many things in his garden and his palace. Ông vua này chạm vào nhiều thứ ở trong cái khu vườn và trong cung điện. He touched the pictures and vases. Ông ấy chạm vào những bức tranh nè. Vase là những cái lọ hoa, cái lọ, and plates là những cái dĩa. And they all became gold. Soon Midas were hungry and thirsty. Sau đó thì ông vua này cảm thấy đói và khát. But when he put some bread in his mouth, nhưng khi ông ấy đưa bánh mì vào miệng, it turned to gold, nó trở thành vàng. And when he put some water to his lips, khi ông ấy đưa nước lên trên môi á, thì it also turned to gold, nó cũng biến thành vàng. The king sat in the garden. Vị vua ngồi ở trong vườn. I have all the gold in the world. Tôi đã có tất cả vàng ở trên thế giới này. He thought, ông ấy nghĩ. But I cannot eat, I cannot drink. What shall I do? Nhưng tôi không thể ăn, cũng không thể uống. Vậy thì tôi nên làm gì bây giờ? At last, cuối cùng thì the king's daughter saw her father in the garden. Vị vua, con gái của ông vua này cũng thấy bố của mình ngồi trong cái khu vườn. She ran to him. Ran to là chạy đến chỗ của ông ấy because he looked so sad. Bởi vì ông ấy trông rất là buồn. She touched his hand. And suddenly, she became gold too. Thì cô ấy đã chạm vào tay của ông ấy và cô ấy đã trở thành vàng. King Midas made another wish. Thì ông vua này đã có một điều ước khác. He wishes that he could have his daughter back and wished not to have any more gold. Ông ấy ước rằng con gái của ông ấy sẽ quay trở lại và ông ấy ước rằng sẽ không còn muốn có vàng nữa. Suddenly, bất thình lình, all the gold was gone. Bất thình lình tất cả vàng đều biến mất. And his daughter was playing happily in the garden. Và con gái của ông ấy thì đang chơi đùa vui vẻ ở trong khu vườn. King Midas had learned his lesson. Ông vua Midas đã học được một cái bài học cho bản thân mình. And he never asked for more gold again. Và ông ấy không bao giờ gọi là đòi hỏi để có vàng lại nữa. Rồi, phần 3, 4 mọi người sẽ tự đọc phần này nha. Và một cái phần tiếp theo là về science, khoa học. What job does Marie Curie do? Marie Curie thì làm nghề nghiệp gì? Marie Curie thì là một nhà khoa học rất là nổi tiếng. Bây giờ mình sẽ cùng nghe xem phát minh của bà ấy là gì. Listening 129. Listen and read. Marie Curie. Can you imagine a world without X-rays? X-rays let doctors see your bones, so they know if you have a broken arm or leg. X-rays exist thanks to the work of a very important scientist called Marie Curie. She discovered radium, an element used in X-rays and treatments for cancer. Her work was so important that Marie Curie was the first woman to win a Nobel Prize and was also the first person ever to win 2 Nobel Prizes. Marie was born in Warsaw, Poland, in 1867. She was the youngest of 5 children. Her parents were both teachers. Science and maths were her favourite subjects at school. As her father was a maths teacher, he could help her at home. When Marie left school, she wanted to be a scientist. But the family did not have enough money for her to study. She worked as a teacher to earn money and read science books in her free time. She had to wait 6 years to have enough money to study. Finally, in 1891,
Marie went to study physics at a famous university in France called the Sorbonne. In France, she met her husband, Pierre Curie, who was a famous scientist. They worked on complicated experiments together, and during these experiments, the new elements were found. A talented family. As well as the achievements of Marie and her husband Pierre, their daughters, Irene and Eve, were also very successful. Irene, the older daughter, also became a famous scientist and won a Nobel Prize for chemistry. The younger daughter, Eve, wrote a book about her mother's life. World War I. During World War I, there were not enough X-ray machines for the hospitals. Marie Curie made X-ray machines that could move from hospital to hospital in a truck. These trucks were called Little Curies and helped over 1 million soldiers during the war. Safety. Although radium is a very helpful element, no one knew at the time that it can also be very dangerous. Nowadays, people are much more careful. Marie Curie did not wear protective clothing and often carried radioactive materials in her pockets. Sadly, Marie died in 1934 due to too much contact with the element. She will always be remembered for her excellent contribution to science and to healthcare. Nobel Prizes are given each year to the best scientists in the world. You have to discover something very important to receive this award. Bài đọc rất là hay. Marie Curie. Can you imagine? Bạn có thể hình dung hoặc tưởng tượng được rằng a world without X-ray, một cái thế giới mà không có tia X mọi người ray. X-ray lets doctors see your bones. Tia X sẽ giúp cho bác sĩ nhìn thấy cái xương của bạn. So they know if you have broken arms or leg. Để mà bạn biết được rằng là bạn có bị gãy tay hay gãy chân hay không. X-ray exists thanks to, lại xuất hiện một lần nữa. Tia X này nó tồn tại thanks to là nhờ vào the works of a very important scientist. Một cái việc nghiên cứu của một cái nhà khoa học rất là quan trọng gọi là Marie Curie. She discovered radium. Cô ấy đã khám phá ra radium là một cái nguyên tố radium, là nguyên tố phóng xạ. An element used in X-ray, một cái nguyên tố mà được sử dụng trong tia X. And the treatments for cancer, và trong việc điều trị cancer là ung thư. Her work was so important. Cái công việc của cô ấy thì rất là quan trọng. That's cho nên Marie Curie was the first woman to win a Nobel Prize. Cho nên Marie Curie là người phụ nữ đầu tiên nhận được giải thưởng Nobel. Người phụ nữ đầu tiên trên thế giới nhận được giải thưởng về Nobel. And was also the first person ever to win 2 Nobel Prizes. Và cũng là người đầu tiên là từng được nhận 2 giải thưởng về Nobel. 2 giải, và cũng là người đầu tiên nhận được rất là nhiều kỷ lục. Mary was born in Warsaw, Poland in 1867. Mary thì được sinh ra ở Warsaw, Poland là Ba Lan vào năm 1867. She was the youngest of 5 children. Cô ấy là em út trong gia đình có 5 anh chị em á. Her parents were both teachers. Ba mẹ cô ấy đều là giáo viên. Science and math are her favorite subjects. Khoa học và toán là môn học yêu thích cô ấy at school, ở trường. As her father was a math teacher, vì ba cô ấy là một giáo viên toán, he could help her at home. Ông ấy có thể giúp cô ấy ở nhà học toán. When Mary left school, khi mà Mary rời khỏi trường, she wanted to be a scientist. Cô ấy muốn trở thành một cái nhà khoa học, but family did not have enough money for her to study. Nhưng gia đình thì không có đủ tiền cho cô ấy đi học.
She worked as a teacher to earn money. Cô ấy đã làm việc như một giáo viên, tức là cô ấy đã dạy học để mà kiếm tiền. And read science book in her free time, và đọc những quyển sách về khoa học trong thời gian rảnh. She had to wait 6 years to have enough money to study. Cô ấy đã phải chờ đợi 6 năm để có đủ tiền để đi học. Finally, cuối cùng, in 1891, vào năm 1891, Mary went to study in physics at famous university in France. Mary đã đi học về vật lý ở một cái ngôi trường đại học rất nổi tiếng ở Pháp, called Sorbonne, gọi là Sorbonne. Ở Pháp thì she met her husband Pierre Curie. Cô ấy gặp chồng của mình là Pierre Curie, who was a famous scientist, người mà cũng là một nhà khoa học nổi tiếng. They worked on complicated experiments together. Họ đã làm việc trong một cái experience, là một cái thí nghiệm. Complicated là phức tạp, cùng với nhau. And during these experiments, và trong cái quá trình thí nghiệm này, the new elements were found. Thì những cái nguyên tố mới đã được tìm thấy. A talented family. Talented này mình có thể dịch là tài giỏi, xuất sắc, hoặc là thiên tài, một cái gia đình thiên tài. As well as the achievements of Mary and her husband, cũng như là thành tích của Mary và chồng cô ấy, Pierre. The daughters Erin and Eve, thì con gái của họ là Erin và Eve were also very successful, cũng rất là thành công. Erin, the older daughter, also became famous scientist and won a Nobel Prize for Chemistry. Thì con gái đầu tiên của cô ấy là cũng trở thành một nhà khoa học và đã đạt được giải Nobel về hóa học. The younger daughter, một đứa con gái sau thì wrote a book about her mother's life, viết một quyển sách về cuộc đời mẹ của cô ấy, tức là về Marie Curie. World War I là chiến tranh thế giới thứ nhất. During World War I, there were not enough X-ray machines for the hospitals. Không có đủ cái máy móc về cái tia X này cho những cái bệnh viện. Marie Curie made X-ray machines. Thì Marie Curie đã làm một cái máy về tia X that could move from hospital to hospital in a truck, mà có thể di chuyển được từ bệnh viện này đến bệnh viện kia trên một cái xe tải. These trucks were called Little Curies. Nó được gọi là Little Curies. And helped over 1 million soldiers during the war. Và đã giúp đỡ cho hàng triệu cái binh lính ở trong chiến tranh, trong số chiến tranh. Safety về sự an toàn. Although radium is a very helpful element, mặc dù thì radium là một nguyên tố rất là hữu ích, no one knew at the time that, nhưng không ai biết ở lúc đó rằng là it can also be very dangerous. Nó cũng rất là nguy hiểm. Nowadays, ngày nay, people are much more careful. Người ta thì đã cẩn thận hơn rồi. Marie Curie did not wear protective clothing. Marie Curie đã không mặc đồ bảo hộ protective, and often carry radioactive materials in her pocket. Và thường xuyên là mang theo radioactive, là về cái kích hoạt phóng xạ. Materials là những vật liệu kích hoạt phóng xạ trong her pocket, là trong túi. Sadly, thật là buồn, Mary died in 1934. Mary đã mất vào năm 1934, tức là sống 67 tuổi. Due to too much contact with the element, là due to là bởi vì quá nhiều cái việc mà tiếp xúc với những cái nguyên tố đó. She will always be remembered. Đây là câu bị động, be remembered là được nhớ. Cô ấy luôn luôn được nhớ for her excellent contribution to the science and to the healthcare. Cho cái đóng góp, contribution là đóng góp, excellent xuất sắc cho ngành khoa học, và healthcare là chăm sóc sức khỏe. Nobel Prizes, giải thưởng Nobel are given each year to the best scientists in the world, được trao cho những nhà khoa học xuất sắc nhất, giỏi nhất ở trên thế giới. You have to discover something. Bạn cần phải discover là khám phá ra một cái gì đó. Very important to receive this award. Rất là quan trọng để nhận được cái giải thưởng này. Ok, bài đọc của chúng ta đến đây kết thúc rồi. Mọi người sẽ tự làm phần 3, phần 4 nha. Càng ngày thì bài càng dài, càng khó, nhưng mà thông tin rất là hay, thú vị. Và cũng từ cái việc đó thì mình sẽ càng ngày nâng cao được cái năng lực tiếng Anh của mình hơn. Chỉ còn một phần cuối cùng về culture nữa thôi là hoàn thành quyển sách Family 4. Rất là cảm ơn mọi người đã theo dõi mình đến giờ phút này, và hy vọng mọi người sẽ học được nhiều kiến thức hữu ích. Mọi người đăng ký kênh nhé. Và mình xin chào mọi người.